Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 1 giờ sáng, tất cả mọi người đến công ty tăng ca, không đến thì xử lý do trốn việc. 12 giờ đêm, ông chủ gửi tin nhắn trong nhóm. Mọi người chỉ dám tức giận không dám nói, lần lượt lên đường đến công ty. Rời khỏi công ty đi, ở lại công ty bạn sẽ chết đây. Trần Cương bỗng nhiên tin nhắn riêng cho tôi hỏi với lòng đầy nghi ngờ. Tại sao? Tôi sẽ cho bạn biết tại sao sau 3 giờ sáng. Tôi có chút không hiểu nổi, không phải là nửa đêm tăng ca khiến đứa trẻ tội nghiệp này bị điên rồi. Hình như thấy tôi không tin, Trần Cương lại nhắn tin nhắn riêng cho tôi. Tôi biết bạn không tin, huyết tinh của ông chủ trên người không tính rất nặng. Đây là dấu hiệu hắn sắp ăn. Đó là tất cả những gì tôi có thể nói với bạn. Nếu muốn sống, hãy rời công ty trước 3 giờ sáng, trễ thì chết. Tôi không hiểu gì cả. Xem thời gian, bây giờ là 1 giờ rưỡi sáng rồi. Ông chủ bỗng nhiên ở trong nhóm, tắc tôi. Đang tìm anh đấy. Viết cái gì vậy? Viết lại cho tôi trước 3 giờ sáng. Trước 3 giờ, cậu không được phép đi đâu cả. Viết kỹ càng lại cho tôi. Lại là 3 giờ sáng, có phải là hơi trùng hợp không? Tôi không nói một lời, thu dọn hết tất cả tài liệu và ngồi lại chỗ ngồi. Trong lòng lại cảm thấy bất an. 2 giờ sáng, mọi người nên ngủ thì ngủ, nên chơi game thì chơi game. Tôi cảm thấy dạ dày giật nảy, vội vã đi vệ sinh. Vừa ngồi xuống không lâu, ngoài cửa sổ vang lên một tiếng hét thảm thiết. Tầng công ty rất thấp, vì vậy âm thanh ngoài phố có chuyện gì đó xảy ra rất dễ dàng. Tôi mở cửa sổ nhà vệ sinh và nhìn xung quanh, nhìn thấy một hình ảnh tôi không thể quên trong cuộc đời này. Một cái bóng đen đang ngồi trong vũng máu, chặt đứt 4 tay chân của một người, sau đó vác trên vai bước vào bóng tối. Tôi gần như không thở được, nhanh chóng quay trở lại nhà vệ sinh. Sau đó, ông chủ gửi một tin nhắn trong nhóm. Mọi người hãy chắc chắn ở trong tòa nhà công ty và thông báo cho đồng nghiệp xung quanh, đừng rời khỏi tòa nhà. Nếu nhìn thấy tin nhắn thì trả lời nhận được. Cả nhóm lần lượt nhắn nhận được. Cuối cùng chỉ có Trần Cương và Tiểu Mạc không trả lời. Nhớ đến tin nhắn Trần Cương vừa gửi cho tôi có một suy đoán không tốt. Trần Cương đã giết chết Tiểu Mạc, thậm chí còn tra tấn xác chết của anh ta. Rất nhanh sau đó, suy đoán của tôi đã được chứng minh thêm, bởi vì ông chủ gửi một tin nhắn riêng. Xin chú ý, rất có thể Tiểu Mạc đã bị sát hại, xác suất cao là Trần Cương. Tôi đã gọi cảnh sát và khóa cửa ra vào và cửa sổ của công ty. Trước khi cảnh sát đến, tất cả những người nhận được tin nhắn riêng của Trần Cương chú ý bảo vệ bản thân, ở lại công ty. Tôi sửng sốt, vội vàng hỏi chuyện gì đang xảy ra. Thông tin của ông chủ trả lời trong vài giây. Tôi đã kiểm tra qua Trần Cương rồi. Anh ta đã động tay động chân lên hoạt động của giấy mạng, dẫn đến chương trình ngày mai sẽ lên mạng bị hỏng. Cho nên tôi mới vội mọi người đến tăng ca. Đồng thời, trong cuộc liên lạc với cảnh sát vừa rồi, tôi biết Trần Cương có liên quan đến nhiều vụ giết người. Vì vậy, tôi đoán hắn rất có thể lợi dụng đêm nằm thêm giờ này để giết người. Tôi hít một hơi, cuối cùng cũng hiểu được ý định của tin nhắn riêng trước đây của Trần Cương. Hắn muốn khuyên tôi rời khỏi công ty, như vậy thuận tiện cho anh ta hành hung. Nghĩ đến đây tôi hơi sợ. Để đảm bảo an toàn, tôi gọi cảnh sát một lần nữa. Sau khi xác nhận cảnh sát đã đến, tôi thở dài. Nhưng tôi nhanh chóng nhận ra có gì đó không ổn, có quá nhiều lỗ hổng. Giết người không nên được thực hiện một cách lặng lẽ sao? Và cố gắng không để lại bằng chứng càng nhiều càng tốt. Nếu Trần Cương thật sự là kẻ sát nhân, tại sao lại giết người một cách quang minh chính đại như vậy? Còn gửi tin nhắn riêng để lừa dối đồng nghiệp. Khi tôi cố gắng tìm ra câu trả lời cho những câu hỏi này, điện thoại của tôi sáng rồi. Trên đây là tin nhắn riêng từ thư ký của ông chủ. Bạn có nghĩ rằng ông chủ đang nói dối? Sao lại nói như vậy? Cửa nhà vệ sinh bên cạnh bỗng nhiên bị gõ cửa. Sau đó tôi tiếp tục nói chuyện riêng tư. Nghe thấy âm thanh không? Tôi ở ngay bên cạnh anh. Tôi nói với anh, kể từ khi tối nay tôi đến công ty đến bây giờ, tôi chưa bao giờ gặp ông chủ. Tất cả các cuộc trò chuyện đều được thực hiện trên WeChat. Tối nay thực sự có một hợp đồng rất quan trọng cần ông chủ ký. Tôi vẫn không thể tìm thấy ông chủ, điện thoại cũng không gọi được. Vừa rồi tôi lại gọi số thoại của anh ta. Điện thoại gọi rất lâu mới kết nối được. Hơn nữa tiếng gió bên kia rất lớn, rất ồn ào, không hề giống ở trong phòng. Chắc là anh cũng nghe thấy tiếng hét đó. Ông chủ gửi thông báo nhanh như vậy. Tôi nghi ngờ mọi thứ không đơn giản như bề ngoài. Không đợi tôi tiếp tục hỏi, đồ thân tiếp tục gửi tin nhắn. Điều quan trọng nhất là tôi tìm bộ phận kỹ thuật kiểm tra nhật ký ở hậu trường. Địa chỉ API của lần sửa đổi mã cuối cùng hiển thị là máy tính của ông chủ. Tôi cũng đã gọi video cho Trần Cương, anh ấy trả lời là ở nhà. Từ nhà anh ta đến công ty ít nhất 1 tiếng. Tiểu Mạc mất tích từ bây giờ cũng mới qua nửa tiếng, cho nên không đúng với thời gian phạm tội. Dù sao thì cậu cũng phải tự bảo vệ tôi mình. Đi kiểm tra cửa sổ. Tôi không biết phải nói gì, chỉ có thể trả lời được. Bạn cũng cẩn thận. Nói xong liền nghe thấy tiếng bước chân vội vã ra khỏi nhà vệ sinh. Sự việc càng ngày có nhiều lỗ hổng hơn, đặc biệt là khi ông chủ có vấn đề.
Nếu anh ta có vấn đề, tại sao phải nhắc nhở mọi người rằng có kẻ giết người? Giả vờ như không có gì xảy ra, sẽ không phải có lợi hơn cho việc che giấu của anh ta sao? Tôi không chọn rời khỏi nhà vệ sinh. Phòng vệ sinh của công ty lúc nào cũng đóng cửa. Nếu không lên tiếng thì không thể phát hiện bên trong có người. Thêm vào đó, hiện tại chỉ có Đồ Thân biết nơi ở của tôi. Trước khi xác nhận hoàn toàn sự an toàn của công ty, trốn trong nhà vệ sinh là khôn ngoan nhất. Ngay sau đó tôi nhận được tin nhắn của Đồ Thân. Tôi đã xác nhận khóa tất cả cửa ra vào và cửa sổ. Bây giờ ngoại trừ ông chủ, Trần Cương, mọi người khác đều có thể liên lạc được. Tôi đã nhắn tất cả mọi người rồi và đề nghị mọi người tụ tập lại. Như vậy có chuyện gì sau này cùng nhau đối mặt. Cậu cũng mau tới đây. Các đồng nghiệp đang trò chuyện trong nhóm, thảo luận về những mặt tốt và xấu và nói tất cả những gì mình biết. Mọi thứ bắt đầu phát triển theo hướng tốt hơn, cho đến khi tôi nghe thấy bên ngoài nhà vệ sinh có tiếng bước chân nhẹ. Cốc cốc cốc, cốc cốc cốc. Hắn đang gõ cửa từng cái một. Trái tim tôi bỗng nhiên căng thẳng. Rất cần. Tiếp theo là tôi. Phải làm gì? Không thể để hắn phát hiện ra tôi. Giây tiếp theo tiếng gõ cửa vang lên. Não tôi trống rỗng không biết phải làm gì. Nhưng có người nói trước. Bạn là âm thanh của thư ký của ông chủ, Đồ Thân. Giọng người đàn ông trầm thấp vang lên. Tôi không nghe rõ anh ta nói gì. Bạn là Tiểu Trung à? Lúc trước còn ở nhà vệ sinh. Có thể đã ra ngoài rồi. Nhân tiện, muộn thế này, anh là ai vậy? Sao lại ở? Anh. Âm thanh của Đồ Thân khi đang nói được một nửa bỗng nhiên bị đứt, sau đó im bặt. Sau đó, rất nhiều máu chảy ra, từ từ thấm vào phòng của tôi. Một nỗi sợ hãi khủng bố chiếm lấy tôi ngay lập tức. Giờ phút này ngoài cửa lại là yên tĩnh như chết lặng. Tôi từ từ cúi đầu, qua khe hở nhìn thấy thi thể nằm trên mặt đất. Nhìn chằm chằm vào tôi theo hướng này. Tôi không dám ra ngoài, dường như hung thủ không phát hiện ra tôi. Sau khi tiếng bước chân biến mất hoàn toàn, tôi rời khỏi nhà vệ sinh và chạy đến phòng tiện ích. Sau khi khóa cửa lại, hai chân mềm nhũn quỳ trên mặt đất. Kẻ giết người ở trong công ty, tôi không thể ở lại đây. Tôi vội vàng cầm điện thoại lên gọi điện thoại của Trần Cương. Lúc này tôi đã tin anh ấy rồi. Điện thoại vừa kết nối, Trần Cương vừa vặn cũng có chuyện muốn nói với tôi. Hắn nghiêm túc hỏi tôi từng chữ một. Bạn có biết quỷ viên không? Đây là một sinh vật trông giống khỉ. Chân tay dài và cực kỳ khỏe. Hắn có thể ăn mặc giống con người. Sinh vật này mỗi năm một lần đi săn. Sự thèm ăn của chúng rất lớn, thường cần hàng ngàn cân thức ăn máu. Tôi vẫn luôn điều tra quỷ viên, gần đây mới có chút manh mối. Bây giờ tôi nghi ngờ quỷ viên ở trong công ty chúng ta. Những điều kỳ lạ ngày càng nhiều, tôi chưa bao giờ nghe nói về một con vật có thể giết người, hơn nữa là một sinh vật thái quá như vậy. Nhưng Trần Cương nói chắc chắn như vậy. Anh ta hoàn toàn không cần phải nói dối tôi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 4 năm trước, một vụ đắm tàu khủng khiếp xảy ra, khiến gần 200 người thiệt mạng, nhiều người mất tích. 4 năm sau, tôi khám một bệnh nhân. Cô ấy nói với tôi, vụ đắm tàu chỉ là một âm mưu. Và tôi mới là người chiến thắng. Bệnh nhân đó tên là Tư Di, 20 tuổi, theo chẩn đoán của bác sĩ tâm thần. Cô ấy bị ảo tưởng nặng. Thời điểm phát bệnh là 4 năm trước. Nghi ngờ là vì một lần đi chơi trên biển, bị đắm tàu lớn, hàng trăm người chết. Bệnh nhân tuy sống sót nhưng bị kích thích rất lớn. Kể từ đó, những cơn ác mộng vẫn tiếp diễn. Tôi còn nhớ vụ đắm tàu. Theo báo cáo, chắc là thảm họa hàng hải lớn khó gặp trong lịch sử hàng ngàn năm. Mặc dù chỉ xảy ra trên đảo, số người bị ảnh hưởng không được phóng đại như ở ngoài khơi. Nó cũng giết chết hàng trăm người. Nhưng Tư Di lại kể cho tôi một câu chuyện kỳ lạ. Và nguồn gốc của thảm kịch khủng khiếp này thực ra là do một chiếc vòng tay kỳ diệu. Tiếp theo là lời nói gốc của Tư Di. Hôm qua tôi lại mơ thấy Ngọc Nhi. Cô ấy hỏi tôi vòng tay của cô ấy để ở đâu. Trên người Ngọc Nhi còn mang theo máu, rất nhiều máu. Cả người từ trên xuống dưới. Tôi thậm chí có thể nhìn thấy bàn tay của cô ấy. Chỉ còn lại nửa bàn tay. Rũ rượi. Những mô cơ thể đều có thể nhìn rõ ràng. Tôi biết cô đã xem hồ sơ bệnh lý của tôi. Tôi cũng không có ý định làm cho cô hoàn toàn tin những gì tôi nói. Trải nghiệm khủng khiếp đó, hãy coi nó như một câu chuyện. Ít nhất cũng làm tôi thấy thoải mái. Chuộc tội cho nhau. Ngọc Nhi, Triệu Dương Dương, Lý Tư Tư và những người khác đều là do tôi giết hết. Tất cả là do tôi. 4 năm trước, khi tôi còn là sinh viên năm nhất, gặp 3 người bạn cùng phòng mới. Cũng trong thảm họa lớn sau đó, là 3 người bị chết một cách thảm thiết. Lý Tư Tư và Triệu Dương Dương. Chúng tôi đang trong một chuyến đi bất ngờ. Ngọc Nhi nhận được chiếc vòng tay kỳ quái. Đêm đó Ngọc Nhi đã nằm mơ. Một giọng nói với cô ấy, đây là một chiếc vòng tay kỳ diệu, có thể thực hiện mong muốn.
nhưng cũng có 3 điều kiện tiên quyết. 1. Cơ hội ước nguyện chỉ có 5 lần và miễn là cả hai bên đồng ý. Bạn có thể chia sẻ cho người khác. 2. Tưởng tượng càng cụ thể thì càng có thể thực hiện được, nhưng nếu đó là tưởng tượng hoặc là những thứ hiện tại cho rằng không thể đạt được, sẽ không đạt được. 3. Nguyện vọng không phải là vĩnh viễn. Bắt đầu tính từ khi đeo chiếc vòng tay này, chỉ còn đúng 1 tháng. 1 tháng sau khi thực hiện nguyện vọng, dù là tiền hay là vật phẩm vật lý được trao đổi tương đương, sẽ biến mất ngay lập tức. Tôi kéo Ngọc Nhi nói đùa. Nếu không, hãy để tôi thực hiện một điều ước. Ngọc Nhi không thể khuyên được tôi, chỉ có thể đưa cho tôi vòng tay của cô ấy. Tôi muốn một cái váy mới. Tôi đã nghĩ về nó trong một thời gian dài. Tôi làm theo cách trong giấc mơ của Ngọc Nhi, nhẹ nhàng đeo vòng tay vào, bình tĩnh lại, lặng lẽ nhắm mắt lại. Chưa đầy 10 phút, điện thoại của tôi đổ chuông, là mẹ tôi gọi. Chiếc vòng tay này là thật. Mẹ tôi vừa gọi cho tôi, nói muốn tặng tôi một cái váy mới. Phong cách và những gì tôi ước đều giống hệt nhau. Tư duy kể đến đây thì dừng lại ở đây. Thực ra câu chuyện này, tôi đã nghe từ nhiều bác sĩ khác. Chỉ là một câu chuyện cổ tích ly kỳ mà thôi. Cũng chính vì câu chuyện này quá xa vời, cô ấy đã được chẩn đoán mắc bệnh ảo tưởng từ lâu rồi. Sau đó thì sao? Nếu chỉ là một điều ước, sao lại nói là cô giết? Là vì chiếc vòng tay này sẽ có tác dụng phụ khủng khiếp sao? Tôi vô cùng kiên nhẫn. Đây là lần tư vấn độc lập đầu tiên của tôi. Tôi muốn có một khởi đầu hoàn chỉnh, ngay cả khi nó kỳ lạ. Tư duy hơi găng nghiêng lắc đầu. Cô biết không, lòng người là thứ đáng sợ nhất. Câu chuyện này không có bối cảnh đáng sợ như vậy, hoặc là nói còn đáng sợ hơn những quỷ thần kia. Vậy là cô đã giết Ngọc Nhi, nhưng không phải vì vụ đắm tàu sao? Là Ngọc Nhi, chính cô ấy làm sai một chuyện. Ngọc Nhi thật sự là cô gái tốt bụng nhất mà tôi từng gặp. Sau khi Ngọc Nhi khám phá ra sự kỳ diệu không có ý định độc quyền, theo cách cô ấy nói, ký túc xá 4 người thì một người một điều ước, nhưng đây cũng là quyết định sai lầm nhất cả đời này của Ngọc Nhi. Ngay sau đó, mong muốn của chúng tôi lần lượt được hoàn thành. Chuyển phát nhanh của Triệu Dương Dương chất thành gần như toàn bộ ký túc xá, cho đến khi Lý Tư Tư dùng tủ và vali cho cô ấy mượn, mới tạm thời có thể đựng đủ. Mong muốn của tôi là trải nghiệm một bữa tiệc hoàn hảo. Điều này cũng xảy ra vài ngày sau đó. Một người họ hàng đang làm ăn ở thành phố này gọi tôi đi gặp mặt. Mặc dù là kiểu đơn giản, nhưng tôi cũng ăn rất thỏa mãn. Mong muốn của Ngọc Nhi đã hoàn thành từ lâu rồi. Cha mẹ cô ấy có sức khỏe tốt. Đúng là vừa lúc kiểm tra được một số những vết thương cũ của Ngọc Nhi khi tập múa trong những năm đầu. Nhưng nguyện vọng của Lý Tư Tư có chút đặc biệt. Cô ấy muốn trải nghiệm một ngày của người giàu. Sau này nghe nói cũng đã thành sự thật. Có vẻ như mọi thứ đều hoàn hảo. Chúng tôi cũng nghĩ mọi thứ đã kết thúc, nhưng sự thay đổi đã xảy ra như vậy. Tối thứ 6 sắp đến giờ tắt đèn rồi. Ngọc Nhi và Triệu Dương Dương nằm trên giường nói chuyện phiếm, khi tôi vừa rửa mặt xong về chuẩn bị nghỉ ngơi. Nhưng lúc này, Lý Tư Tư gọi điện thoại bên ngoài ký túc xá, đẩy cửa vào. Khác với trước đây, vẻ mặt cô ấy thật kỳ lạ và cô ấy đang khóc. Ngay khi vào giữa phòng ký túc xá, bỗng nhiên quỳ xuống. Cầu xin các cậu, có ai trong số các cậu có điều ước không có ích gì không? Tiếng khóc của Lý Tư Tư càng ngày nghẹn ngào. Bố tôi bị máy kéo. Bị máy kéo cán qua người, chảy rất nhiều máu, làm ơn giúp tôi. 3 người chúng tôi đều ngơ ngác. Triệu Dương Dương nhanh chóng phản ứng lại. Điều ước của tôi đã dùng hết rồi, rất nhiều chuyển phát nhanh đó vẫn là bạn giúp tôi lấy. Tôi đã cho cô tiền tiêu vặt. Nếu tiền nhà không đủ, cô chờ một chút, tôi sẽ gọi cho bố tôi. Mấy năm nay ông ấy làm ăn kiếm được rất nhiều, chắc là có một số tiền. Vô dụng thôi, không phải là vấn đề tiền bạc. Là ông ấy chảy rất nhiều máu. Tình trạng bệnh viện ở chỗ chúng tôi không tốt, rất nhiều thiết bị không có. Đã không kịp chuyển viện rồi. Rồi cô ấy nhìn tôi một cách tha thiết. Nhưng nguyện vọng của tôi cũng đã dùng hết rồi, chỉ có thể bất đắc dĩ lắc đầu. Cho nên chỉ có một khả năng. Lý Tư Tư quay đầu nhìn về phía Ngọc Nhi, quỳ xuống giường và nắm tay cô ấy. Ngọc Nhi, cô còn không? Làm ơn đi, giúp tôi với, miễn là bố khỏe lại. Tôi sẽ làm hết tất cả để trả ơn cô. Nhưng, im lặng một lúc. Lúc này Ngọc Nhi mới nói nhỏ. Ước nguyện của tôi cũng dùng hết rồi. Mong muốn của tôi dùng cho người nhà kiểm tra sức khỏe rồi. Và nghe câu trả lời của Ngọc Nhi, Lý Tư Tư dường như rút hết toàn bộ hy vọng. Ngã ngồi trên mặt đất. Sau đó khóc. Nhìn bạn cùng phòng của mình, thậm chí có thể là một người bạn tốt trong tương lai. Mọi thứ, mỗi một ký ức đều cùng nhau đổ về.
Ngọc Nhi dường như quyết định điều gì đó. Cô ấy nghiêm túc nói. Nhưng tôi có thể giúp bố cậu. Thực ra, có một điều tôi chưa nói với các bạn. Còn điều ước, đúng, ngoài 5 nguyện vọng bình thường. Thật ra còn có thể ước 2 điều ước. Và tại sao tôi không nói với các cậu? Là bởi vì nguyện vọng này không giống nhau lắm. Sẽ có một tiền đề. Điều ước đầu tiên thành hiện thực sẽ gây ra một căn bệnh nghiêm trọng. Nếu bạn muốn thực hiện điều ước thứ hai, sau khi thực hiện sẽ chết ngay lập tức. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi có thể nghe thấy tiếng động vật gần đó. Bố lại nhân lúc mẹ không có ở nhà lén lột hết đồ của dì rồi. Con người trần truồng không đẹp chút nào. Tôi cười ha hả. Người đàn ông lầu trên chắc chắn đã ngoại tình. Tôi ngửi thấy mùi hôi của bố. Cuối cùng anh ấy đã tìm thấy tôi. Tôi không thể chờ đợi được nữa. Muốn cắn đứt cổ họng người phụ nữ này. Đây là tiếng nói của con chó nhà tôi. Tôi lập tức nghĩ, vụ án người phụ nữ bị đứt mất đầu khiến lòng người hoảng hốt gần đây. Vừa muốn ra khỏi cửa, ngoài cửa lại có người gõ cửa. Ngoài cửa vang lên giọng một người đàn ông. Xin chào, nghe nói bạn đã thu nhận con chó yêu quý của tôi. Tôi đặc biệt đến để cảm ơn bạn. Nhà tôi, tòa nhà này có 11 tầng. Một tầng một hộ gia đình. Hiện tại chỉ có 2 gia đình nuôi thú cưng. Một là cặp đôi có Teddy trên lầu. Người còn lại là tôi có 2 con chó ở nhà. Khi nào bố đến đón tôi? Tôi không thể chờ đợi được nữa. Muốn cắn đứt cổ họng người phụ nữ đó. Mẹ mau chạy đi, có người xấu đang đến. Bố quay lại cứu mẹ đi. Tôi bỗng nhiên nghe thấy tiếng lòng của 2 con chó nhà tôi. Nhưng do khoảng cách quá gần, tôi không thể phân biệt được âm thanh thuộc về ai. Con chó mực đậu đậu là bạn thân Tào Lỗi tặng cho tôi 3 tháng trước. Còn con đồ đồ lông vàng này cũng là ngày đó bạn trai tôi Lý Trì mang từ bên ngoài về. Đồ đồ và đậu đậu là con nào muốn giết tôi. Giờ phút này tôi nhìn về phía đậu đậu. Chú chó đang nằm trong ổ chó, nhìn chằm chằm vào tôi không chớp mắt. Ánh mắt hắn vô hại, rất thông minh. Cái còn lại là lông vàng đồ đồ. Đồ đồ là do bạn trai tôi Lý Trì tặng. Hai chúng tôi cũng rất hợp nhau, giống như là duyên trời định vậy. Nhưng anh ấy luôn ra ngoài vào ban đêm mà không có lý do. Tôi đã thử thăm dò công việc của anh ấy luôn tìm một chủ đề khác để nói. Tôi nhìn chằm chằm vào đồ đồ. Lúc này nó đang liếm láp xương chó, cho đến khi nó chơi chán, để lộ răng nanh sắc nhọn, cắn mạnh thức ăn phía trước. Dựa vào lực cắn mạnh của nó, cục xương gãy ngay lập tức. Cả người tôi run rẩy. Tôi có cảm giác cái nó cắn không phải là thanh xương, đó là cổ họng dài của tôi. Tôi vừa định chạy ra ngoài xem sao, giờ khắc này, cửa nhà tôi bị gõ từ bên ngoài. Đô đô và đậu đậu đồng thời ngẩng đầu nhìn chằm chằm vào tôi. Tiếng gõ cửa cứ vang lên. Bên ngoài có tiếng đàn ông trầm thấp. Xin chào, có ai không? Tôi nghe nói cô đã nuôi 2 con chó 3 tháng trước. Tôi muốn xem có phải chó nhà tôi bị mất không? Có thể mở cửa không? Trong khi đó, tôi lại nghe thấy giọng nói của thú cưng. Hình như tôi ngửi thấy mùi của bố. Mẹ ơi, mẹ ơi! Người gõ cửa là người xấu, có mùi máu, đừng mở cửa. Trong lòng tôi giật mình. Kẻ sát nhân của thi thể vỡ vụn đã tìm đến cửa. Đồ đồ đứng dậy và đi tới. Nó dùng miệng cắn nhẹ chân quần của tôi, kéo tôi quay lại. Đậu đậu cũng xòa ẳng một tiếng. Cả 2 con chó đều nhìn thẳng vào tôi. Lòng bàn tay tôi căng thẳng, hơi đổ mồ hôi. Tôi dán mắt vào mắt mèo. Lúc này bên ngoài hoàn toàn tối đen. Trong lòng tôi nghi ngờ, có lẽ mắt mèo bị hỏng rồi. Tại sao tôi không thấy gì cả? Ngay sau đó có ánh sáng lóe lên. Tôi có thể thấy lại. Bên ngoài không có ai. Tiếng gõ cửa ngừng lại. 5 phút sau tôi nghe thấy giọng nói của bạn thân Tào Lỗi. Nguyệt Nguyệt là tôi mở cửa. Qua mắt mèo, tôi thấy người đến của thật là bạn thân Tào Lỗi. Người đàn ông đó đã biến mất. Cô ấy cách cửa phàn nàn nói, Nguyệt Nguyệt, cậu đang làm gì vậy? Lề mà lề mề thế, chết còng tớ rồi. Mở cửa ra, bên ngoài trời đang mưa. Quần áo của tôi ướt hết rồi. Tôi nghĩ lại, vì người đàn ông đến nhà xin chó mới là kẻ giết người tàn nhẫn, vậy nói rõ Tào Lỗi hẳn là không có vấn đề gì. Tôi đẩy cửa ra, một khe nhỏ rồi kéo Tào Lỗi vào trong nhà. Tào Lỗi trong tay xách một cái túi to lớn đi vào cửa, nhìn từ bên ngoài. Không biết bên trong có gì. Sau khi vào cửa, cô ấy sợ hãi nói với tôi, Nguyệt Nguyệt, cậu không biết, vừa rồi thật sự làm tôi sợ chết khiếp. Tôi vừa đi lên từ lối đi an toàn, rồi có một người đàn ông ngay bên cạnh tòa nhà của bạn, ngồi xổm chơi điện thoại di động. Hắn đeo khẩu trang màu đen. Tôi không nhìn thấy khuôn mặt của anh ta, hắn cứ nhìn chằm chằm vào tôi, giống như đang nhìn kiểu quan sát vậy. Vô cùng kỳ quái. Nguyệt Nguyệt, cậu nói có phải là bệnh thần kinh phải không? Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Sao cậu không đi thang máy lên? Chúng tôi thường không có ai đi cầu thang.
Tào Lỗi có chút ngạc nhiên. Cậu không biết, thang máy của tòa nhà này bị hỏng à? Tôi đã không ra ngoài cả ngày, tôi thậm chí còn không nhận thấy điều này. Tôi lấy điện thoại ra mở nhóm khu nhà, quả nhiên bên trong có tin tức hàng đầu mới nhất. Thưa quý vị, vì thang máy bị hỏng nên hiện đang được bảo trì. Thang máy sẽ ngừng hoạt động cho đến 6 giờ sáng mai. Ngoài ra, 8 giờ tối nay sẽ mất điện trong 1 giờ. Xin vui lòng thông cảm cho sự bất tiện này. Lúc này Tào Lỗi, vẻ mặt rồi dám nói với tôi Nguyệt Nguyệt. Tôi có chuyện muốn nói với cậu. Cậu phải chuẩn bị tâm lý. Tôi nhìn cô ấy. Sao vậy? Cô ấy cắn môi cuối cùng cũng nói ra. Bạn trai cậu, anh ấy có vấn đề. Không cần nghĩ, tôi cũng biết, bây giờ mặt tôi chắc rất xấu. Có chuyện gì vậy? Cậu thấy hắn lừa dối tôi à? Tào Lỗi lắc đầu, không tệ hơn thế này đâu. Tào Lỗi lặng lẽ đến gần tai tôi, lại sợ người khác nghe thấy. Gần đây tôi có một người bạn liên lạc với tôi. Hắn là cảnh sát. Tôi đã rất bối rối. Tại sao anh ta gọi cho tôi? Cậu biết anh ta nói gì không? Lỗi, lúc này cậu đừng ấp anh ấp úng nữa. Nói đi. Hắn biết tôi sống ở đây, vừa gọi điện thoại đến hỏi. Khu của chúng ta ở 3 tháng trước, có ai nhận nuôi chó vừa và lớn không? Trong đó có thể có kẻ giết người hung ác thời gian trước. Nuôi một con chó lớn. Theo anh ta, thi thể họ tìm thấy cho đến nay. Tất cả đều có dấu vết bị chó cắn xé mà ra. Tôi đã hỏi tất cả các nhóm bất động sản trong khu vực của chúng ta, lại liên lạc với mọi người xung quanh chúng ta. Họ nói chưa từng nuôi chó. Nhưng tôi chợt nghĩ, Đồ không phải là 3 tháng trước bị Lý Chỉ mang về nhà sao? Cậu có nhớ không? Khi Đồ vừa đến nhà cậu đã hỏi tôi, tại sao con lông vàng này chỉ ăn thịt sống? Mặt tôi trắng bệch, tôi nhớ ra rồi. Khi Đồ vừa đến nhà tôi, thức ăn cho chó không ăn gì cả, thậm chí còn cắn bị thương Đậu. Tào Lỗi cảnh giác nhìn Đồ. Nguyệt, Đồ, cậu không thể giữ nó ở lại được nữa. Lý Chỉ muốn hại tôi nở một nụ cười, Lỗi. Cậu đang đùa tôi à? Tôi và Lý Chỉ tháng sau sẽ kết hôn. Tào Lỗi đang vội, nên âm thanh to hơn nhiều. Làm sao tôi có thể lấy chuyện lớn như vậy để đùa cậu? Nói dối cậu có lợi gì cho tôi? Về những gì bạn thân nói, tôi không biết có được không? Lúc này điện thoại của Lý Trì liền gọi đến. Giọng hắn rất nghiêm túc. Nguyệt, tìm một nơi không có ai để nói chuyện với anh. Tôi nhìn bạn thân bên cạnh. Lỗi đang ở nhà chúng ta, có chuyện gì vậy? Giọng anh ấy rất khẩn trương. Bây giờ em đem theo Đồ trốn vào phòng ngủ. Đừng làm Tào Lỗi nghi ngờ, nhớ khóa cửa lại. Cho anh về nhà trước đã. Không đợi tôi phản ứng, anh ấy liền nói, ngoan, em nghe lời anh. Đừng để ai mang Đồ đi.